Sau khi đột ngột qua đời trong phòng ngủ, nhà trường đã an ủi mẹ tôi bằng cách sắp xếp công việc tại căng tin cho bà. Nhưng sau đó, các bạn cùng phòng của tôi lần lượt biến mất. Cảnh sát phải điều tra lại nguyên nhân cái chết của tôi. Mẹ tôi chỉ cười nhẹ. Con cái tôi đột ngột qua đời do bệnh tật. Làm gì có kẻ giết người nào chứ? Trường đồn rằng phòng nữ 332 không sạch sẽ. Trong vòng 1 tháng, 3 cô gái liên tiếp qua đời. Giường số 1, Lý Mặc Tuyết đột ngột qua đời do bệnh tật. Giường số 2, Hứa Sở Nghiên bị bóp cổ trong rừng nhỏ. Giường số 3, Hạ Mỗ Lâm bị phân xác. Tứ Chi không rõ tung tích. Chỉ còn giường số 4, Trần Nhã Hân còn sống. Cô ấy dẫn theo gia đình của Hứa Sở Nghiên và Hạ Mỹ Linh xông vào căng tin trường, chỉ vào cửa sổ đông người nhất. Chính là bà ấy. Người phụ nữ bán cơm là mẹ của Lý Mặc Tuyết. Bà ấy là kẻ giết người. Các bạn đừng ăn nữa. Các bạn đang ăn thịt người đấy. Trong tiếng kêu la và nôn mửa, mẹ tôi múc một muỗng thịt kho, đặt mạnh vào khay cơm, rồi chỉ vào Trần Lão Tân và mắng. Có chứng cứ thì đi báo cảnh sát. Không có chứng cứ còn ở đây nói nhảm. Tin không, bà già này sẽ bẻ gãy xương của cô. Cha mẹ của Hứa Sở Nghiên và Hạ Mỹ Linh xông lên, muốn kéo mẹ tôi ra khỏi cửa sổ bán cơm. Mẹ tôi cầm dao lên, làm họ sợ không dám tiến lên. Thật nhát gan, về chỗ ngồi đi. Ăn không hết không được đi. Con là sinh viên đại học nữa, hiểu chiến dịch đĩa sạch không? Cảnh sát nhanh chóng đến căng tin. Trong phòng thay đồ của nhà bếp, họ tìm thấy một sợi dây thừng có nút thắt và một con dao có vết máu. Sợi dây thừng là để mẹ tôi tập thể dục. Tôi không bóp cổ Hứa Sở Nghiên. Con dao là để cắt xương sườn. Liên quan gì đến Hạ Mỹ Linh? Tôi không phải kẻ giết người. Tôi là người tốt. Cảnh sát xác định mẹ tôi có nghi ngờ lớn và đưa bà về đồn. Nhưng không ai ngờ rằng trên sợi dây thừng chỉ có da tay của mẹ tôi. Kết quả xét nghiệm DNA cho thấy vết máu trên con dao thực sự là máu heo. Ngày hôm sau mẹ tôi lại xuất hiện ở cửa sổ bán cơm. Sao mọi người lại tránh tôi? Đến đây lấy cơm đi. Tôi đã nói tôi là người tốt mà. Sao không ai tin? Tôi tên là Lý Nặc Tuyết, sống ở giường số 1 phòng 332. 1 tháng trước, tôi lặng lẽ qua đời trong phòng ngủ. Khi bạn cùng phòng phát hiện, tứ chi của tôi đã cứng đờ. Mọi người đều nghĩ tôi đột ngột qua đời do bệnh tật, bao gồm cả linh hồn của tôi. Tôi chỉ nhớ buổi sáng hôm đó, tôi đột nhiên cảm thấy chóng mặt và buồn nôn, cho đến khi mất ý thức hoàn toàn. Khi tỉnh lại, tôi thấy mẹ tôi đang cãi nhau với lãnh đạo trường. Con cái tôi chết ở trường các người. Các người phải bồi thường tôi 10 triệu. Mẹ tôi la hét dưới tòa nhà ký túc xá, khiến nhiều sinh viên chú ý. Bà ấy là ai vậy? Đó là mẹ của Lý Mặc Tuyết. Chính là cô gái đã qua đời sáng nay. Lý Mặc Tuyết nghe quen quá. Tôi nhớ rồi. Trước đây trên diễn đàn trường có bộ ảnh đó. Nhân vật chính cũng tên là Lý Mặc Tuyết. Cậu nói đến người bạn cùng phòng đã đăng đó à? Chẳng trách mẹ cô ấy như vậy. Đúng là cha nào con nấy mà. Tin đồn đến tai mẹ tôi, bà ấy càng làm to chuyện hơn. Cuối cùng, giám đốc trường Vương Quốc Trấn đồng ý trả một lần cho mẹ tôi 1,7 triệu nhân dân tệ, kèm theo một công việc tại căng tin, như là để chăm lo cho tuổi già của bà ấy. Điều kiện là mẹ tôi không làm to chuyện, không báo cảnh sát, không khám nghiệm tử thi, phối hợp với trường để che giấu cái chết của tôi. Mẹ tôi nhanh chóng ký hợp đồng, cười tươi đến số tiền trong tài khoản ngân hàng. Sau đó vừa hát vừa dọn dẹp đồ đạc của tôi. Các cô gái phòng bên cạnh phẫn nộ, con cái vừa mới qua đời. Bà ấy chỉ quan tâm đến số tiền bán được từ đồ đạc của con. Người như thế cũng là mẹ sao? Nghe nói học phí của Lý Mặc Tuyết hoàn toàn dựa vào vay chi phí sinh hoạt từ việc làm thêm bên ngoài trường. Đúng vậy không? Đúng vậy đó. Mẹ cô ấy không những không cho tiền, mà còn thường xuyên yêu cầu tiền từ cô ấy. Sau khi mẹ tôi rời trường, khuôn viên trở lại yên tĩnh. Cho đến ngày tang lễ của tôi, một số bạn học thân thiết đến quê tôi, cùng tiễn tôi lần cuối. Quan tài rẻ tiền nằm trên mặt đất, xung quanh rải đầy tiền giấy trắng như tuyết. Điều duy nhất không hòa hợp là tiếng than vãn của mẹ tôi. Con này đúng là phí tiền nuôi dưỡng. Sống thì ngắn ngủi, phí công sinh ra.
Sống thì ngắn ngủi, phí công sinh ra, chưa kịp chăm sóc mẹ đã qua đời. Đúng là đứa con bất hiếu. Trong ánh mắt ngỡ ngàng của mọi người, mẹ tôi đá mạnh vào quan tài. Mau chôn cái thứ xui xẻo này đi. Ai đào hằng nhất, tôi sẽ thưởng thêm 1,0 tệ. Sau khi về nhà, mẹ tôi như không có chuyện gì xảy ra, đi chợ mua đồ. Có người khuyên bà ấy nên buồn bã, nhưng bà ấy lại tự hào nói chỉ là con gái thôi mà. Chết thì chết thôi. Sống thì lấy chồng, cùng lắm là vài trăm nghìn tiền cưới. Chết thì được bồi thường 1,7 triệu. Còn có công việc ổn định. Quá hơi, mệt. Thịt bò này có tươi không? Không tươi thì tôi không lấy đâu. Giờ tôi có tiền rồi. Phải ăn mừng một bữa thật ngon. Dù là dân làng hay bạn học, đều nói xấu mẹ tôi không có lương tâm. Nhưng chỉ có tôi biết, những gì họ thấy chỉ là những gì mẹ tôi muốn họ thấy. Vào ngày thứ 7 sau khi tôi được chôn cất, Hứa Sở Nghiên qua đời. Cô ấy bị bóp cổ đến chết. Thi thể bị vứt trong rừng nhỏ. Những người chứng kiến hiện trường nói, miệng của Hứa Sở Nghiên mở to, nhưng lưỡi thì biến mất. Camera giám sát cho thấy Hứa Sở Nghiên nhận một cuộc điện thoại, rồi đi một mình về phía rừng nhỏ. Đáng tiếc là camera không quay được trong rừng. Người gọi điện cho cô ấy là bạn trai của Hứa Sở Nghiên, Vương Vân Lượng. Nhưng Vương Vân Lượng phủ nhận, nói rằng điện thoại của anh ấy vừa bị mất, thẻ SIM mới chưa đến. Cuộc gọi đó không phải của anh ấy. Bạn cùng phòng của Vương Vân Lượng, Chu Phong làm chứng. Thời gian xảy ra vụ án, hai người đang chơi game trong phòng ngủ. Cảnh sát đã phỏng vấn nhiều sinh viên. Không ai tin rằng Vương Vân Lượng sẽ giết Hứa Sở Nghiên, vì hai người này được coi là cặp đôi mẫu mực trong trường. Tình cảm rất tốt. Khi biết Hứa Sở Nghiên bị hại, Vương Vân Lượng đau khổ tột cùng. Một đêm nọ, tôi thấy Vương Vân Lượng ngồi trên ban công phòng ngủ. Bên cạnh là vài chai rượu rỗng. Chu Phong an ủi anh ấy. Tôi biết cậu đau khổ. Chuyện sinh ly tử biệt, ai cũng không thể chấp nhận được. Muốn khóc thì cứ khóc đi. Khóc xong rồi thì buông bỏ. Nếu Hứa Sở Nghiên trên trời thấy cậu như thế này, chắc chắn sẽ buồn. Lão Chu, cậu không phải thích Lý Mặc Tuyết sao? Lúc đó Hứa Sở Nghiên không cho cậu theo đuổi cô ấy. Vì chuyện này mà hai người cãi nhau nhiều lần. Giờ Lý Mặc Tuyết đã chết, tôi thấy cậu như không có chuyện gì. Lý Mặc Tuyết nói với tôi, không muốn yêu đương trong thời gian học đại học. Tôi còn tưởng cô ấy là một cô gái trong sáng. Kết quả là cô ấy làm tình nhân cho ông già bên ngoài. Đừng nói cô ấy đã chết. Dù cô ấy có đứng trần truồng trước mặt tôi cũng không thèm nhìn. Diệp Phong gửi cuộc trò chuyện kinh tởm này đến tôi. Nếu có thể, tôi thật sự muốn hóa thành ác quỷ, xé nát những kẻ tung tin đồn. Nhưng tôi vẫn không biết ai là người khởi xướng những tin đồn này. Cảnh sát nhanh chóng thông báo. Chuyên viên giám định điện tử của bộ phận kỹ thuật khôi phục ổ cứng máy tính của Hứa Sở Nghiên, phát hiện một manh mối rất giá trị. Người tung tin đồn ác ý chính là Hứa Sở Nghiên. Vài tháng trước, ảnh ghép ai của tôi bị đăng lên diễn đàn trường. Bài viết đó mô tả tôi là kẻ thậm chí còn kèm theo ảnh thẻ sinh viên của tôi. Tôi đã báo cảnh sát. Dù bài viết bị xóa nhanh chóng, nhưng sự xúc phạm và quấy rối kéo dài vài tháng. Sau khi Hứa Sở Nghiên qua đời, cảnh sát tìm mẹ tôi hỏi, bà có biết việc tôi bị tung tin đồn không? Mẹ tôi tức giận mắng, biết chứ, cái đứa bất hiếu đó, tôi nuôi nó ăn học đàng hoàng. Nó lại đi làm tình nhân cho người giàu. Cảnh sát, các anh xem. Nó sống sung sướng, nhưng không cho tôi một đồng. Hai nữ cảnh sát ngạc nhiên, rồi bàn tán riêng. Thật tội nghiệp cho đứa trẻ. Sao lại có người mẹ như vậy? Nhưng tôi không thấy mình tội nghiệp. Không ai biết rằng đêm Hứa Sở Nghiên qua đời, mẹ tôi tránh mọi người, lặng lẽ đến nghĩa trang. Mẹ tôi tránh mọi người, lặng lẽ đến nghĩa trang, đặt một lọ thủy tinh chứa lưỡi trước mộ tôi. Mặc Tuyết, con nhìn xem. Những kẻ đã làm hại con đều phải trả giá. Sau khi Hứa Sở Nghiên qua đời, phòng 332 chỉ còn lại Hạ Mỹ Linh và Trần Nhã Hân. Trần Nhã Hân luôn nghi ngờ, cảm thấy có người muốn hại cô ấy. Hạ Mỹ Linh thì không.
Cô ấy tự do ra vào căng tin, không quan tâm đến tin đồn về việc mẹ tôi giết Hứa Sở Nghiên. Thậm chí mỗi lần lấy cơm, cô ấy đều đến cửa sổ của mẹ tôi. Trước mặt mọi người nói với mẹ tôi, bác ơi, cháu là Hạ Mỹ Linh, cùng phòng với Lý Mặc Tuyết. Cháu không quan tâm bác có phải là kẻ giết Hứa Sở Nghiên hay không. Dù sao cháu cũng không bắt nạt Lý Mặc Tuyết. Có ăn có đâu, có nợ có chủ, đừng tìm cháu là được. Cô bé, nói gì vậy? Tôi không có đứa con gái làm tình nhân. Các bạn học xung quanh đều ngạc nhiên trước sự dũng cảm của Hạ Mỹ Linh. Không làm việc xấu, không sợ mà gõ cửa. Tránh ra, tôi muốn ăn cơm. Nhưng cô ấy thực sự không làm việc xấu sao? Đêm đó, tôi thấy mẹ tôi rời khỏi ký túc xá, lẻn vào tòa nhà văn phòng trường, tìm 2 túi hồ sơ. Đó là hồ sơ xin học bổng. Một trong 2 túi có tên tôi. Mẹ tôi nhẹ nhàng vuốt ve tên Lý Mặc Tuyết trên túi hồ sơ. Nhưng khi bà mở túi hồ sơ, bên trong lại trống rỗng. Là giấy A4 trống, nhưng trong túi hồ sơ của Hạ Mỹ Linh lại chứa tài liệu xin học bổng của tôi.